Mô hình chăn nuôi dê, hướng dẫn chi tiết từ A đến Z. Xin chào bà con, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu chi tiết về mô hình chăn nuôi dê, một hướng đi kinh tế đầy tiềm năng, đặc biệt phù hợp với những vùng quê Việt Nam. Với chi phí đầu tư không quá cao, dê dễ nuôi, ít bệnh, lại có thị trường tiêu thụ rộng lớn, đây là cơ hội để bà con cải thiện thu nhập. Hãy cùng khám phá từng bước cụ thể từ giới thiệu loài dê, cách chuẩn bị, quy trình kỹ thuật, bí quyết thành công, đến những mô hình thực tế đã thắng lớn nhé. Giới thiệu về loài dê. Dê là một trong những vật nuôi lâu đời của con người, thuộc họ bò, Bovidae, có tên khoa học là Capra hircus. Đây là loài động vật nhai lại, ăn tạp, thích nghi tốt với nhiều điều kiện khí hậu, từ vùng núi khô cằn đến đồng bằng ẩm ướt. Ở Việt Nam, dê được nuôi chủ yếu để lấy thịt, sữa, da và phân bón hữu cơ. Đặc điểm sinh học, dê có kích thước trung bình, con đực nặng từ 30 đến 80 kg, con cái từ 25 đến 60 kg tùy giống. Chúng có bộ lông ngắn, màu sắc đa dạng, đen, trắng, nâu hoặc loang. Dê sinh sản nhanh, chu kỳ động dục khoảng 21 ngày, mang thai 145 đến 157 ngày, mỗi lứa đẻ 1 đến 3 con, trung bình 1,5 đến 1,8 con trên một lứa. Ưu điểm, dê ít bệnh, khả năng kháng bệnh tốt, nguồn thức ăn dễ kiếm, cỏ, lá cây, phụ phẩm nông nghiệp, chuồng trại đơn giản, vốn đầu tư ban đầu thấp hơn so với trâu, bò. Thị trường, thịt dê được ưa chuộng trong ẩm thực Việt Nam, đặc biệt ở các quán nhậu, nhà hàng. Sữa dê cũng ngày càng phổ biến nhờ giá trị dinh dưỡng cao, phù hợp cho trẻ em và người lớn tuổi. Vì vậy, chăn nuôi dê không chỉ giúp bà con tận dụng lợi thế đất đai, lao động mà còn mang lại nguồn thu nhập ổn định. Chuẩn bị triển khai mô hình chăn nuôi dê. Trước khi bắt tay vào nuôi dê, bà con cần chuẩn bị kỹ lưỡng để tránh rủi ro. Dưới đây là các bước cụ thể. 1. Khảo sát điều kiện địa phương. Xác định địa hình, dê thích nơi cao ráo, thoáng mát, tránh khu vực trũng, ngập lụt. Nguồn nước, cần có nước sạch để dê uống và vệ sinh chuồng trại, mỗi dê trưởng thành cần 2 đến 5 lít nước trên một ngày. Nguồn thức ăn, kiểm tra xem quanh khu vực có sẵn cỏ, lá cây hay phụ phẩm nông nghiệp như rơm, thân cây ngô, lá sắn không. 2. Lập kế hoạch tài chính. Chi phí ban đầu, mua giống 2 đến 5 triệu đồng trên một con tùy giống, xây chuồng 5 đến 10 triệu đồng cho 10 đến 20 con, thức ăn dự trữ khoảng 1 đến 2 triệu đồng trên một tháng. Dự trù rủi ro, chuẩn bị 20 đến 30% vốn để phòng bệnh tật, hao hụt. 3. Học hỏi kinh nghiệm. Tham quan các trang trại dê gần nhà, hỏi thăm bà con đã nuôi thành công. Tham gia lớp tập huấn của trạm khuyến nông địa phương để nắm kỹ thuật. 4. Chuẩn bị nhân lực. Nuôi quy mô nhỏ, 10 đến 20 con, chỉ cần 1 đến 2 người chăm sóc. Quy mô lớn hơn, 50 đến 100 con, cần thêm lao động để vệ sinh, cắt cỏ, quản lý. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, bà con có thể bắt đầu triển khai mô hình. Quy trình kỹ thuật nuôi dê. Bước 1. Chọn giống. Chọn giống tốt là bước đầu tiên quyết định thành công. Ở Việt Nam, có 3 giống dê phổ biến. Dê cỏ, dê địa phương. Đặc điểm, nhỏ con, 20 đến 30 kg khi trưởng thành, lông đen, trắng hoặc loang, thích nghi tốt khí hậu Việt Nam. Ưu điểm, dễ nuôi, ít bệnh, chi phí giống rẻ, 2 đến 3 triệu đồng trên một con. Nhược điểm, tăng trưởng chậm, năng suất thịt thấp, 40 đến 44% thịt xẻ. Dê bo ở, giống Nam Phi. Đặc điểm, to con, đực 70 đến 80 kg, cái 50 đến 60 kg, lông trắng, đầu nâu, cơ bắp phát triển. Ưu điểm, tăng trọng nhanh, 150 đến 200 g trên một ngày, tỷ lệ thịt xẻ cao, 50 đến 55%. Nhược điểm, giá giống cao, 4 đến 6 triệu đồng trên một con, đòi hỏi chăm sóc kỹ hơn. Dê bách thảo, giống Lai. Đặc điểm, trung bình, đực 40 đến 50 kg, cái 30 đến 40 kg, lông bóng, đa dạng màu. Ưu điểm, thích nghi tốt, sinh sản đều, 1,5 đến 2 con trên một lứa, giá giống vừa phải, 3 đến 4 triệu đồng trên một con. Cách chọn: dê đực, đầu to, cổ khỏe, tinh hoàn đều, nhanh nhẹn. Dê cái, lông bóng, thân nở nang, bầu vú phát triển, không dị tật. Bà con nên mua từ trại giống uy tín, có giấy chứng nhận sức khỏe để tránh rủi ro. Bước 2. Xây dựng chuồng trại. Chuồng trại là nhà của dê, cần làm đúng kỹ thuật để đảm bảo sức khỏe và năng suất. Vị trí, cao ráo, thoáng mát, hướng đông hoặc đông nam, đón nắng sáng, tránh gió lùa mùa đông. Kích thước. Dê cái sinh sản, 0,8 đến 1 mét vuông trên một con. Dê đực giống, 1,5 đến 2 mét vuông trên một con. Dê con, 0,3 đến 0,5 mét vuông trên một con. Sân chơi, gấp 3 lần diện tích chuồng. Cấu trúc,
Sàn chuồng cao 50 đến 70 cm so với mặt đất, làm bằng tre hoặc gỗ, khe hở 1,5 đến 2 cm để phân rơi xuống. Nền đất dưới sàn nên láng xi măng, dốc 30 đến 35% để thoát nước. Mái, lập tôn, ngói hoặc lá chanh, nhô ra 60 cm để tránh mưa hắt. Máng ăn, uống, treo ngoài chuồng, cao 35 đến 50 cm, đảm bảo dê thò đầu ra dễ dàng. Chuồng úm dê con, dài 0,8 đến 1,2 m, rộng 0,6 đến 0,8 m, cao 0,6 đến 0,8 m, có rèm tre giữ ấm. Vệ sinh, phun sát trùng trước khi nuôi, dùng pho-môn 2% hoặc iodine, quét dọn hàng ngày. Chi phí làm chuồng cho 20 con khoảng 5 đến 7 triệu đồng nếu tận dụng vật liệu địa phương. Bước 3. Thức ăn và chế độ dinh dưỡng. Dê ăn tạp nhưng cần cung cấp đủ dinh dưỡng để tăng trưởng và sinh sản tốt. Thức ăn thô xanh 55 đến 70% khẩu phần. Cỏ tự nhiên, cỏ voi, cỏ Guinea, lá cây, keo, sắn, chuối, bàng. Lượng 3 đến 5 kg trên một con trên một ngày, dê trưởng thành. Thức ăn tinh 20 đến 30% khẩu phần. Ngũ cốc, cám gạo, bột ngô, đậu tương, khô dầu. Lượng 0,3 đến 0,6 kg trên một con trên một ngày. Thức ăn bổ sung: muối, premix, vitamin A, D, E, khoáng chất. Cách cho: trộn 10 đến 20 g muối vào thức ăn tinh hoặc treo ống tre đục lỗ chứa muối cho dê liếm. Chế độ ăn theo các giai đoạn. Dê con từ 0 đến 3 tháng, bú sữa mẹ 0,5 đến 1 lít trên một ngày, tập ăn cỏ non từ tuần thứ 3. Dê hậu bị từ 3 đến 8 tháng, 3 đến 4 kg cỏ cộng 0,2 đến 0,3 kg tinh trên một ngày. Dê chửa tháng cuối 4 đến 5 kg cỏ cộng 0,4 đến 0,6 kg tinh trên một ngày. Lưu ý, cắt cỏ lúc trưa, khô ráo, tránh cỏ ướt buổi sáng dễ gây tiêu chảy. Bước 4. Chăm sóc hàng ngày và quản lý sinh sản. Chăm sóc hàng ngày. Vệ sinh chuồng trại, máng ăn, uống. Theo dõi sức khỏe, dê khỏe mạnh sẽ nhanh nhẹn, lông bóng, mắt sáng. Cho vận động 1 đến 2 giờ trên một ngày ở sân chơi để dê khỏe chân, tăng chất lượng thịt. Quản lý sinh sản. Tuổi phối giống 8 đến 10 tháng, dê cái, 11 đến 12 tháng, dê đực. Dấu hiệu động dục, âm hộ sưng đỏ, chảy dịch, kêu la, bỏ ăn. Tỷ lệ, một dê đực trên 30 đến 50 dê cái, mỗi ngày phối tối đa 6 lần. Chăm sóc dê chửa, nhốt riêng trước khi đẻ 7 đến 10 ngày, chuồng ấm, yên tĩnh. Sau đẻ, lau khô dê con, cắt rốn, để lại 3 đến 4 cm, cho bú sữa đầu trong 30 phút. Bước 5. Phòng bệnh và quản lý rủi ro. Phòng bệnh. Tiêm vaccine, tụ huyết trùng, lở mồm long móng, đậu dê, theo lịch khuyến nông địa phương. Tẩy giun sán, 7 đến 9 tháng trên một lần, dùng levamisole hoặc albendazole. Vệ sinh, phun sát trùng chuồng trại định kỳ, 1 đến 2 tháng trên một lần. Quản lý rủi ro. Cách ly dê mới mua 30 đến 40 ngày trước khi nhập đàn. Dự trữ thức ăn mùa đông, cỏ khô, ủ chua. Theo dõi thời tiết, sưởi ấm dê con, 22 đến 28 độ C khi rét đậm. Bí quyết thành công mô hình chăn nuôi dê. 1. Chọn giống phù hợp, tùy điều kiện kinh tế và mục đích, lấy thịt, sữa, sinh sản, mà chọn giống dê cỏ, bo ở hay bách thảo. 2. Chủ động thức ăn, trồng cỏ voi, tận dụng phụ phẩm nông nghiệp để giảm chi phí. 3. Kiểm soát dịch bệnh, thực hiện tiêm phòng đầy đủ, vệ sinh chuồng trại thường xuyên. 4. Quản lý sinh sản khoa học, ghi chép ngày phối giống, dự đoán ngày đẻ để chăm sóc tốt hơn. 5. Tìm đầu ra ổn định, liên kết với thương lái, quán ăn, hoặc bán trực tiếp tại chợ. Giới thiệu mô hình thành công của bà con nông dân Việt Nam, số liệu thực tế của năm 2024 và 2025. 1. Anh Nguyễn Văn Cường em, Kiến An, Chợ Mới, An Giang. Quy mô, 30 con dê bo ở nhốt chuồng. Thành tựu, sau thất bại lứa đầu, mất trắng do chuồng thấp, dê bệnh, anh cải tạo chuồng cao 1 mét, bổ sung vaccine và cỏ khô. Hiện xuất 10 con trên 2 đến 3 tháng, thu nhập 50 đến 60 triệu đồng trên một lứa. Bí quyết, trồng cỏ, tận dụng xác đậu nành làm thức ăn tinh. 2. Chị Dương Thị Hiền, Lộc Ninh, Bình Phước. Quy mô, 50 con dê bách thảo lai. Thành tựu, năm 2024, chị thu về 150 triệu đồng từ bán dê thịt và dê giống, lãi dòng 80 triệu đồng. Bí quyết, kết hợp nuôi nhốt và bán chăn thả, trồng 1 hecta cỏ voi làm thức ăn. 3. Anh Phạm Văn Hưng, Lâm Đồng. Quy mô, từ 400 con giảm còn 300 con sau dịch bệnh.
Thành tựu: sau khi học hỏi kỹ thuật, anh xây chuồng đúng chuẩn, tiêm phòng đầy đủ, đạt doanh thu 300 triệu đồng trên một năm. Bí quyết: đầu tư máy băm cỏ, quản lý sinh sản chặt chẽ. Chăn nuôi dê không khó, nhưng đòi hỏi bà con phải kiên trì, nắm chắc kỹ thuật từ chọn giống, làm chuồng, cho ăn, đến phòng bệnh. Với chi phí đầu tư ban đầu chỉ từ 20 đến 50 triệu đồng cho 10 đến 20 con, nếu chăm sóc tốt, bà con có thể thu lãi 30 đến 50 triệu đồng trên một năm. Hãy bắt đầu từ quy mô nhỏ, học hỏi dần và mở rộng khi đã có kinh nghiệm. Chúc bà con thành công với mô hình chăn nuôi dê, mang lại cuộc sống ấm no hơn. Nếu thấy nội dung hữu ích, hãy chia sẻ cho nhiều người cùng biết nhé. Đừng quên bấm like, share và đăng ký kênh Bạn của Nhà Nông để cập nhật những thông tin hữu ích nhất. Xin cảm ơn bà con.